Đây là chậu cây hương thảo đã được tôi trồng cách đây gần 1 năm bằng phương pháp giâm cành. Cây hương thảo với nhiều công dụng như xua đuổi và hạn chế bớt muỗi và ruồi, hay làm thư giãn đầu óc và có nhiều tác dụng trong y tế, nên hiện nay loại cây này cũng được trồng rất nhiều. Ở clip này tôi xin giới thiệu về cách nhân giống cây hương thảo bằng phương pháp giâm cành. Đầu tiên, cắt các cành hương thảo thành các đoạn có chiều dài trung bình từ 10 cho tới 15 cm. Sau khi đã cắt các cây hương thảo thành các đoạn ngắn khoảng 10 cho tới 15 cm, công việc kế tiếp là chuẩn bị giá thể để giâm cành cho cây hương thảo. Giá thể mà tôi sử dụng bao gồm 3 loại. Thứ nhất là sơ dừa, thứ hai là tro đen, loại tro này được đốt từ vỏ trấu, thứ ba là đá trân trâu hay đá bơ lai. 3 loại giá thể này phối trộn lại với nhau theo tỷ lệ 1:1:1. Đây là giá thể giâm cành sau khi đã phối trộn lại với nhau. Kế đến, chuẩn bị một ly nhựa. Loại ly sử dụng để uống trà sữa. Các ly này được khoét đáy với khoảng 4 cho tới 5 lỗ. Bọc ni lông. Bọc ni lông này có nhiệm vụ trùm lên ly giâm cành, giúp cho cây giữ được độ ẩm sau thời gian giâm cành. Công đoạn kế tiếp là chuẩn bị cành giâm. Các cành hương thảo này được cắt chéo một góc 45 độ. Việc cắt chéo như thế này làm tăng diện tích tiếp xúc của cây hương thảo với giá thể, làm cho số lượng rễ khi mọc ra sẽ nhiều hơn. Để hỗ trợ tốt hơn cho việc giâm cành, có thể sử dụng loại kích thích ra rễ của HVB. Cách thức sử dụng như sau: pha thuốc kích thích ra rễ với tỷ lệ 50 ml thuốc với 15 ml nước. Sau đó nhúng cành hương thảo vào dung dịch đã pha này, nhúng khoảng 2 cho tới 3 giây. Công việc kế tiếp là cặm cành hương thảo vào ly giá thể. Sau đó ém nhẹ xuống để cố định cành giâm. Sau đó dùng bọc ni lông này để trùm ly giâm cành lại.
Như vậy các bước thực hiện cho việc giâm cành một cây hương thảo đã xong. Bước kế tiếp là ủ ly giâm cành này trong đống xơ dừa. Việc ủ như thế này giúp cho cây hương thảo giữ được độ ẩm trong quá trình cây hình thành rễ mới. Vị trí ủ cây này được đặt dưới một lưới lan, che nắng khoảng 50% nắng. Sau khi giâm cành khoảng 25 ngày thì cây hương thảo sẽ bắt đầu ra rễ. Tôi sẽ tiếp tục cập nhật tình trạng ra rễ của cây hương thảo sau thời gian sắp tới.